Giảng Lão Pháp Sư Tịnh Không. Thời gian ngày 18 tháng 4 năm 2010. Địa điểm Hương Cảng Phật Đà Giáo dục Hiệp hội. Tập 14. Kính thưa chư vị Pháp Sư, chư vị đồng học, xin ngồi xuống. Xin xem Đại Thừa Vô Lượng Thọ Kinh Giải, trang thứ 13, dòng thứ 2, đếm từ dưới lên. Chúng ta xem từ chỗ này. Đản niệm Phật Pháp môn, đông ư mật Pháp, thị tha lực môn, thuộc ư quả giáo. Hành nhân phát tâm niệm Phật, trưởng Di Đà bổn nguyện nhiếp thọ, oai thần gia bị. Hộ trì hành giả, mà bất năng nhiễu. Cụ Niệm Tổ bảo pháp môn này và Mật Tông rất giống nhau, thuộc loại quả giáo, thuộc loại tha lực môn, nhất định phải được Phật gia trì. 8 vạn 4 ngàn pháp môn có được Đức Phật gia trì hay không? Có chứ. Chẳng thể nói không có gia trì, đều có gia trì. Nhưng pháp môn này được Phật gia trì đặc biệt thù thắng, khác hẳn những pháp môn thông thường. Vì thế Cổ đức gọi pháp môn này là môn dư đại đạo. Những pháp môn kia là 8 vạn 4 ngàn pháp môn. Pháp môn này chính là một hành môn đặc biệt ở ngoài 8 vạn 4 ngàn pháp môn, nên gọi là môn dư đại đạo. Quả thật nó giống như mật pháp. Lần trước tôi đã thưa với quý vị, Phật Pháp thật sự là vô lượng pháp môn trong khắp pháp giới, hư không giới. Do căn tánh của hết thảy chúng sanh khác biệt, Đức Phật lập ra vô lượng pháp môn làm phương tiện tiếp dẫn. Nhưng hết thảy các pháp môn tới cuối cùng chỉ còn 3 môn là giác, chánh, tịnh. Trong lần trước tôi đã thưa với quý vị, 3 môn này cũng gọi là Tam Bảo. Quý vị thấy học Phật, nhập môn bèn trước hết truyền trao Tam Quy. Tam Quy có ý nghĩa gì? Tức là truyền trao cho quý vị cửa ngõ để nhập Phật môn. Đối với 3 môn ấy, từ bất cứ môn nào để tiếp vào đều như nhau. Tiến vào bằng cửa ngõ khác nhau, nhưng đã vào trong thì đều giống như nhau. Ví như một căn nhà có 3 cửa, bất luận từ cửa nào tiến vào cũng đều chẳng khác nhau. Đó là pháp môn bình đẳng, chẳng có cao thấp. Nhưng 3 môn này đích xác có tiêu chuẩn khác nhau. Giác môn dành cho người thượng căn. Trong 8 tông phái Đại Thừa của Trung Quốc, chỉ có Thiền Tông và Tánh Tông
Môn này được gọi là nhất bộ đăng thiên, là đốn giáo, chẳng phải tiệm giáo. Nó là đốn giáo, đốn xả, đốn chứng, đốn siêu. Quý vị thấy người ấy có năng lực buông vọng tưởng, phân biệt chấp trước xuống cùng một lúc, buông xuống đồng thời. Điều này nói dễ, làm chẳng dễ. Hễ buông xuống sẽ thành Phật. Do vậy, nói theo lý luận, phàm phu thành Phật tốn bao nhiêu thời gian? Một niệm. Phàm phu chúng ta nghĩ không ra một niệm này. Một niệm là gì vậy? Một niệm chừng bao lâu? Một sát na? Không phải vậy. Chẳng phải là một sát na. Nó còn ngắn hơn một sát na. Di Lặc Bồ Tát giảng trong một khẩy ngón tay có 32 ức trăm ngàn niệm. Một niệm là như vậy đó. Này chúng ta tính toán bằng giây. Trong một giây, đại khái là khẩy thật nhanh. Có người khẩy nhanh hơn ta. Ác phải trong một giây có thể khẩy 5 lần. Thường thì ta khẩy 4 lần. Nếu là 4 lần, trong một giây có bao nhiêu niệm? Có 1.280 triệu. Nếu khẩy 5 lần sẽ là 1.600 triệu. Quý vị nói có phải là niệm quá vi tế hay chăng? Chúng ta chẳng có cách nào, chẳng có cách gì nghĩ tưởng. Do khi vừa mới nghĩ tới đã có bao nhiêu niệm khởi lên. Tuyệt đối chẳng phải là một niệm. Chữ nhất niệm chỉ điều này. Đoạn được nhất niệm ấy liền thành Phật. Vì vậy vẫn phải dùng tỷ dụ để nói. Thí dụ như trong hiện tại, chúng ta quen thuộc nhất, có ấn tượng sâu đậm nhất chính là điện ảnh. Hiện tại điện ảnh dùng kỹ thuật số mã, lại khác hẳn trước đây dùng phim nhựa. Dùng phim nhựa thì mỗi tấm phim là một tấm ảnh có thể chiếu sáng. Từng tấm phim một. Phim được quay bằng máy quay phim, tạo thành dương bản. Cuộn phim gồm nhiều bức hình chụp liên tiếp. Bỏ vào máy chiếu phim, mở máy chiếu phim lên, tấm phim này trong cuộn phim được rọi lên màn bạc. Ống kính của máy chiếu phim đóng lại rồi lại mở ra để chiếu tấm kế tiếp. Tức là đổi sang tấm khác. Trong một giây thay đổi 24 tấm khác nhau. Khiến mắt chúng ta bị lừa. Chúng ta thấy phim ảnh giống như thật. Thật ra những hình ấy chẳng thật. Từng tấm khác nhau. Đó là một thứ tương tự tương tục tướng. Tương tự tuyệt đối chẳng phải là tương đồng. Ở đây chúng ta có một bộ phim. Một giây là 24 tấm. Mỗi tấm khác nhau, chẳng có tấm nào giống nhau. Này chúng ta dùng chuyện này làm tỷ dụ. Trong điện ảnh là một giây, máy chiếu phim chiếu qua 24 tấm. Đức Phật bảo trong vũ trụ này, trong một giây, vũ trụ chiếu bao nhiêu tấm? Tôi vừa mới nói đây thôi. Nếu một giây khẩy ngón tay 4 lần, sẽ là 1.280 triệu. Chúng ta làm sao biết hình tượng được hiện là giả? Ai thấy được? Kinh thường nói Bát Địa Bồ Tát. Bát Địa Bồ Tát do công phu định lực sẽ trông thấy. Nếu nói một giây khẩy ngón tay 5 lần thì sẽ là 1.600 triệu. 1.600 triệu. Do vậy tướng được biến hiện trong vũ trụ là giả chẳng thật.
Khi đã đoạn được niệm, quý vị sẽ thấy thật tướng của vũ trụ. Thứ gì cũng đều không có. Thứ gì cũng chẳng có sẽ xuất hiện điều gì? Cái hiện ra sẽ được gọi là thường tịch quang. Đây là tầng cấp cao nhất trong tịnh độ. Trong thường tịch quang không có hiện tượng vật chất, mà cũng không có hiện tượng tinh thần. Nhưng quý vị chẳng thể nói là nó không có. Đức Thế Tôn minh tâm kiến tánh, nói ra một bộ Đại Phương Quán Phật Hoa Nghiêm Kinh, nói rất nhiều. Chúng ta chẳng nắm được cương lãnh. Nói đơn giản, rốt cuộc kinh nói những gì? Kiến tánh. Tánh là như thế nào? Nhưng Huệ Năng Đại Sư đã kiến tánh. Ngài đã nêu ra một tổng cương lãnh, gồm 5 câu, 20 chữ. Huệ Năng Đại Sư đã cho chúng ta 20 chữ ấy giảng về thường tịch quang. Thường tịch quang là như thế đó. Quý vị phát biểu thường tịch quang là nói về tự tánh của chính mình. Thường tịch quang là cái ngã thật sự. Trong Thiền Tông nó được gọi là phụ mẫu vị sanh tiền bản lai diện mục. Diện mục ấy mọi người đều giống nhau. Huệ Năng Đại Sư cho chúng ta biết, câu đầu tiên là bổn tự thanh tịnh. Cũng có nghĩa là nói trong tự tánh chẳng có mảy may ô nhiễm nào. Hiện thời nó có ô nhiễm hay không? Không có, chắc chắn không có ô nhiễm. Hiện tại Đức Phật thường nói lục đạo 10 pháp giới là ô nhiễm. Nhưng tự tánh chẳng ô nhiễm. Cái bị ô nhiễm là gì? A Lại Gia bị ô nhiễm. Tự tánh là chân tâm, A Lại Gia là vọng tâm. Vọng tâm có ô nhiễm, chứ chân tâm chẳng bị ô nhiễm. Chúng ta dùng điện ảnh hay dùng máy tivi cũng giống như vậy. Lấy nó làm tỷ dụ thì có thể thấy các sắc tướng hiện ra trên màn hình là ô nhiễm. Mở trúng một băng tần thì sắc tướng là ô nhiễm. Vì sao? Màn hình vốn thanh sạch. Bất luận quý vị là thiện hay ác đều là ô nhiễm. Nếu chúng ta hỏi màn hình có thật sự bị ô nhiễm hay không? Sau khi tắt tivi, màn hình chẳng có chút ô nhiễm nào. Chuyện này rất gần giống chân tướng sự thật. Xác thực là không có ô nhiễm. Do vậy ô nhiễm là vọng tâm. Vọng tâm chẳng phải là chân tâm, chẳng liên can gì đến tự tánh, là chuyện khác hẳn. Do vậy A Lại Gia có ô nhiễm, tự tánh chẳng ô nhiễm. A Lại Gia có sanh diệt. Những tướng được hiện bởi nó, bất luận là hiện tượng vật chất hay hiện tượng tinh thần, đều có sanh diệt. Là pháp duyên sanh, nhân duyên sanh pháp, sẽ có sanh diệt. Tự tánh chẳng sanh bởi nhân duyên. Nó vốn sẵn có, cho nên nó không có sanh diệt. Vốn tự trọn đủ. Tuy nó chẳng có bất cứ hiện tượng vật chất hay tinh thần gì, nhưng nó có thể hiện hết thảy các tướng. Điều này cũng rất khó hiểu. Cái gì cũng chẳng có, cớ sao nó có thể hiện? Vì sao hiện ra vô lượng, vô số, vô tận? Cớ sao hiện nhiều ngần ấy? Biến huyễn vô cùng. Tôi học Kinh Hoa Nghiêm suy nghĩ thật lâu mà chẳng nghĩ ra. Thứ gì đều không có thì nó biến bằng cách nào? Biến ra nhiều ngần ấy. Rồi tôi nghĩ đến lúc nhỏ chơi kính vạn hoa. Tôi nghĩ tới món đồ chơi ấy.
Kính Vạn Hoa rất đơn giản, mọi người đều biết. Tôi vừa nhắc tới khá nhiều người tặng kính Vạn Hoa cho tôi, tặng cả 10 mấy cái. 3 miếng thủy tinh bên trong bất quá là mấy mảnh vụn có màu sắc khác nhau. Quý vị xoay chuyển ống kính, xoay suốt từ sáng đến tối, nó sẽ hiện ra vô số mô thức sắp xếp, chẳng có cái nào giống nhau. Tôi liền nghĩ vốn tự tròn đủ, có thể sanh vạn pháp, có cùng một đạo lý với kính Vạn Hoa. Thật đấy, chẳng giả đâu. Dấu hiện nhiều đến mấy, quý vị chẳng thể nói nó là có. Khi nó chẳng hiện, chẳng thể nói nó không có. Có và không là tương đối, có và không là nhị biên. Trong tự tánh chẳng có đối lập. Phải hiểu rõ đạo lý này. Chúng ta muốn trở về tự tánh, mà có ý niệm đối lập, sẽ trở về không được. Điều ấy rất nghiêm trọng. Vì vậy học Phật dẫu học thật giỏi, nói đến nỗi hoa trời rơi loạn xạ, mà vẫn còn đối lập với người khác, vẫn còn đối lập với sự, vẫn còn đối lập với vạn vật, thì kẻ ấy là lục đạo phàm phu chính cống, chẳng thoát khỏi lục đạo luân hồi, mà cũng chẳng thể giảng sanh Tây Phương Cực Lạc thế giới. Tuy Cực Lạc thế giới nói đới nghiệp giảng sanh, chẳng thể mang theo nghiệp chướng hiện hành. Có thể mang theo cựu nghiệp, tức là có thể mang theo nghiệp trong quá khứ, chẳng thể mang theo nghiệp hiện tiền. Ta oán một ai? Đến lúc lâm chung, lúc thở hắt ra hơi cuối cùng, còn oán hay chăng? Còn oán thì chẳng có hy vọng chi hết. Quý vị chẳng giảng sanh được. Trong hơi thở cuối cùng, ta chẳng oán hờn. A-di-đà Phật mới có thể đón quý vị đi. Công phu này phải luyện trong lúc bình thường. Kẻ đối với ta có thâm cừu đại hận như thế nào đi nữa, cũng chẳng ghim trong lòng. Ghim trong lòng sẽ chẳng đến được thế giới Cực Lạc, chẳng thể thấy A-di-đà Phật. Phải buông xuống. Người khác oán hận ta chẳng sao cả, tâm ta thanh tịnh, chẳng nhiễm mảy trần. Người khác có oán hận, tức là kẻ ấy chẳng thanh tịnh, có ô nhiễm. Do vậy phải nhớ, Kinh Vô Lượng Thọ dạy 3 tiêu chuẩn tu hành là thanh tịnh, bình đẳng, giác. Phải biết, do 3 chuyện này sẽ giảng sanh 3 cõi tịnh độ khác nhau trong Tây Phương Cực Lạc thế giới. Điều này phải biết. Thật sự đoạn, chẳng còn chấp trước, sẽ sanh vào cõi phàm thánh đồng cư. Chẳng còn phân biệt. Đoạn vô minh rồi, sanh vào cõi thật báo trang nghiêm. Hệ bình đẳng, bèn sanh vào cõi thật báo trang nghiêm. Nếu đã giác thì sao? Đại triệt đại ngộ giác rồi thì sao? Giác rồi bèn trở về cõi thường tịch quan. Vì vậy chúng ta đới nghiệp, nói thật thà là thứ gì cũng chưa thể đoạn. Nhưng đới nghiệp là mang theo nghiệp quá khứ, chẳng mang theo nghiệp hiện hành. Này chúng ta phải hóa giải tất cả hết thảy. Những đối lập mâu thuẫn, xung đột với người khác, buông xuống từ nội tâm, đừng nên so đo nữa.
Mong cho tâm mình đạt đến thanh tịnh. Tâm thanh tịnh hiện tiền, chắc chắn quý vị được giảng sanh. Điều này trọng yếu lắm. Đừng để ngoại cảnh quấy nhiễu, khiến cho cơ hội lần này lại bị chướng ngại. Nếu để bị chướng ngại, tức là sai lầm quá đổi to lớn. Ba môn giác, chánh, tịnh. Ba môn này, giác bèn sanh vào thường tịch quan, bình đẳng bèn sanh vào cõi thật báo, thanh tịnh sanh vào cõi phương tiện. Ở đây Đức Phật dạy chúng ta, cõi phương tiện là tứ thánh pháp giới trong 10 pháp giới của Tây phương cực lạc thế giới. Tây phương thù thắng, chẳng giống các cõi nước khác. Cõi ấy chẳng có lục đạo. Tuy cũng có cõi phàm thánh đồng cư, nhưng cõi phàm thánh đồng cư chẳng phải là lục đạo, chỉ có 2 đường nhân thiên. Chẳng có tu la đạo, mà cũng chẳng có tam ác đạo. Đây là chỗ khác biệt. Trong ba môn, hành theo môn nào cũng đều được. Nếu hành theo giác môn, chắc chắn sanh vào cõi thật báo. Giác, chánh, tịnh. Chánh môn thì tùy thuộc công phu sâu hay cạn, chẳng nhất định. Công phu cao sanh vào cõi phương tiện, kém hơn thì vẫn sanh vào cõi phàm thánh đồng cư. Hành theo tịnh môn khác hẳn. Đối với tịnh môn, nếu niệm đến lý nhất tâm bất loạn, sẽ là cõi thật báo. Sự nhất tâm bất loạn là cõi phương tiện. Công phu thành phiến là cõi phàm thánh đồng cư. Vì vậy, thấp nhất là công phu thành phiến. Thành phiến là gì? Chưa đoạn phiền não, nhưng trong tâm có Phật, có A-di-đà Phật. Trừ Phật ra, ý niệm gì cũng đều có thể chế ngự, chẳng cho nó khởi tác dụng. Khuất phục phiền não, chứ chưa đoạn phiền não. Đoạn phiền não bèn chuyển thức thành trí. Người ấy chưa đoạn. Công phu niệm Phật nhằm chế ngự phiền não. Nhiếp đoạn 6 căn, tịnh niệm tiếp nối, đè nén phiền não. Đó là điều kiện phải có đủ để giảng sanh Tây phương cực lạc thế giới. Không hội đủ điều kiện này sẽ chẳng thể giảng sanh. Chúng ta hiểu đạo lý này. Liễu giải chân tướng sự thật này, biết trong cuộc đời này phải nên làm chuyện gì. Điều gì trọng yếu nhất đối với chúng ta? Thanh tịnh, bình đẳng, giác là trọng yếu. Phải dốc toàn lực tìm lại. Chính mình vốn sẵn có giác, chánh, tịnh. Trong Khởi Tín Luận, Mã Minh Bồ Tát đã nói, bổn giác vốn có, bất giác vốn không. Đây là bổn giác, tìm lại nó. Thì tìm từ cái tâm thanh tịnh. Tu gì trong hết thảy hoàn cảnh, tu tâm thanh tịnh. Tu không bị ô nhiễm, không bị quấy nhiễu. Đó là tu hành thật sự. 10 tông phái đều hành theo 3 môn này. Tôi vừa mới nói Tánh Tông và Thiền Tông hành giác môn. Những tông khác là giáo hạ như Hoa Nghiêm, Thiên Thai, Tam Luận và Pháp Tướng Duy Thức.
đều hành theo chánh môn, chánh trì, chánh kiến. Loại thứ ba là hành theo tịnh môn, gồm hai tông phái, là Tịnh Độ Tông tu tâm thanh tịnh, Mật Tông cũng tu tâm thanh tịnh. Nhưng hiển và mật khác nhau. Công phu của Mật Tông đúng là cao hơn Tịnh Tông. Tịnh Tông tu cái tâm thanh tịnh như thế nào? Diễn ly hết thảy nhiễm pháp, diễn ly hết thảy ô nhiễm, tu tâm thanh tịnh dễ dàng. Còn trong mật pháp là chẳng lìa cảnh giới để tu tâm thanh tịnh, khó lắm. Đó chẳng phải là chuyện dễ dàng. Tịnh của họ là chân tịnh, còn chúng ta là tách lìa thanh tịnh. Sau khi tiếp xúc chưa chắc đã thanh tịnh. Vì vậy người ta là thanh tịnh thật sự. Mật là pháp thượng thượng thừa trong Phật Pháp. Chẳng học pháp môn ấy sẽ chẳng thể thành Phật. Chẳng thể không tu mật pháp. Nhưng tu lúc nào? Từ sơ địa trở lên. Nói cách khác, Bồ Tát thuộc địa vị tam hiền tu hiển giáo. Trong trường học, vị ấy học lớp tiến sĩ. Quý vị đã tốt nghiệp thạc sĩ mới có thể tu theo bằng tiến sĩ. Nếu quý vị chưa phải là trình độ này mà tu mật, sẽ rắc rối to. Cuối cùng sẽ đến đâu? Vào A Tỳ địa ngục. Trong quá khứ, Chương Gia Đại Sư bảo tôi, trong thế gian chúng ta, trình độ thấp nhất để có đủ tư cách học mật tông là sơ trụ trong viên giáo. Cũng có nghĩa là thật sự đại triệt đại ngộ, minh tâm kiến tánh. Quý vị tiếp xúc bất luận cảnh giới gì đều chẳng bị lay động, cũng sẽ không bị quấy nhiễu. Giống như Thiện Tài đồng tử tham học 53 lần. Vì sao thầy chúng tôi hạn chế rất nghiêm? Thứ gì cũng không cho phép đọc, cũng không cho phép nghe, mà cũng chẳng cho phép học. Sợ gì? Sợ bị quấy nhiễu. Quý vị chưa có định tánh. Gần son sẽ đỏ, gần mực sẽ đen, thì làm sao được? Son và mực bày ra trước mặt, quý vị hết sức tiếp cận, chẳng tiêm nhiễm mảy may. Có công phu ấy thì mới có thể học, mới có thể đi ra ngoài tham học. Vì vậy tham học là có điều kiện. Chẳng phải tùy tiện ai cũng đều có thể đi tham học, không thể nào. Quý vị thấy Thiện Tài đồng tử tham học, Ngài đã minh tâm kiến tánh trong một hội Văn Thù Bồ Tát. Đắc căn bản trí, đó là kiến tánh, là đại triệt đại ngộ. Kinh Bát Nhã nói Bát Nhã vô tri, căn bản trí là vô tri. Từ vô tri khởi tác dụng là hậu đắc trí. Ngài tham học nhằm thành tựu hậu đắc trí. Hậu đắc trí là không gì chẳng biết. Khi chính quý vị đã đạt đến vô tri thì mới có thể đi tham học, mới thành tựu hậu đắc trí. Chúng ta chưa đắc căn bản trí mà ta đi tham học, có được hay không?
Quý vị muốn đi thì Phật cũng chẳng có cách nào. Ông cứ đi đi. Ông có thể học được gì hay chăng? Hết thảy những gì ông học được đều là tri kiến sai lầm. Chẳng có gì là tri kiến chính xác hay chánh trì chánh kiến cả. Chúng tôi dám nói như thế này, toàn là học sai trật. Phải đến khi trong tâm thanh tịnh chẳng sanh một niệm, thì lúc quý vị tiếp xúc mới là trí huệ chân thật, là Phật tri Phật kiến. Quý vị chưa đạt tới trình độ này mà ra bên ngoài, bất luận định tham cứu nơi đâu, toàn là học được tà tri tà kiến. Vì sao? Do tâm quý vị tà. Trong tâm khởi tâm động niệm, phân biệt chấp trước. Do đó chánh pháp đều biến thành tà pháp. Người đắc căn bản trí là như thế nào? Người ấy không có tri kiến. Chẳng có tri kiến bèn gọi là chánh tri chánh kiến. Chẳng có tà kiến, chẳng mê. Do vậy khi người ấy tiếp xúc sẽ hoàn toàn tương ứng với tự tánh. Khi ấy mới có đủ tư cách đi ra ngoài tham học. Vừa tiếp xúc bèn hiểu rõ. Mắt thấy bèn hiểu rõ, tai vừa nghe bèn hiểu rõ. Giống như Huệ Năng Đại Sư đã thể hiện. Chúng ta hãy nghĩ có đúng như thế hay không? Người ta chưa từng học Kinh Pháp Hoa, chưa hề nghe nói. Thiền sư Pháp Đạt niệm 3.000 bộ Kinh Pháp Hoa. Kinh Pháp Hoa rất dài, mỗi ngày tối đa niệm được 1 bộ. Niệm 3.000 bộ phải mất 10 năm. Niệm 10 năm chẳng khai ngộ. Có tập khí ngạo mạn, cảm thấy mình ghê gớm lắm, rất đáng kiêu ngạo. Sư đã niệm 3.000 bộ Kinh Pháp Hoa. Kinh Pháp Hoa đã niệm thuộc lao lao. Tới chỗ Huệ Năng Đại Sư thỉnh giáo gặp mặt. Sư Pháp Đạt nghĩ gã này là hậu học, đảnh lễ thầy 3 lạy. Thầy thấy rất rõ ràng lúc sư lạy đầu chẳng sát đất. Đó là gì? Tập khí ngạo mạn. Lễ bái đầu chẳng sát đất. Khi sư đứng lên, tổ bèn nói: ông có gì đáng để kiêu ngạo? Sư thừa đã đọc 3.000 bộ Kinh Pháp Hoa. Huệ Năng Đại Sư bèn nói: Kinh Pháp Hoa nói những gì? Sư chẳng thưa được. Quay lại thỉnh giáo Huệ Năng Đại Sư. Huệ Năng Đại Sư bảo: kinh này ta chưa từng nghe, ta cũng chẳng biết chữ. Nếu ông đã niệm đến 3.000 bộ, hãy niệm cho ta nghe. Kinh Pháp Hoa có 28 phẩm. Sư đọc đến phẩm thứ 2, tức là đọc đến phẩm phương tiện. Huệ Năng Đại Sư nói: được rồi, không cần niệm nữa, ta đã hiểu toàn bộ. Người có bản lãnh ấy mới có thể tham học. Tổ giảng cho sư nghe, sư khai ngộ. Lại lạy đầu dập sát đất, chẳng nói năng gì. Tham học phải có bản lãnh này mới được. Thiếu bản lãnh này sẽ chẳng thể tham học. Quý vị tham cái gì đây? Quý vị là phàm phu. Vì vậy trong Kinh Hoa Nghiêm, Thiện Tài Đồng Tử đã biểu diễn điều kiện tham học. Chúng ta liền biết chưa kiến tánh chẳng thể rời khỏi thầy. Rời thầy sẽ có vấn đề liền. Quý vị sẽ bị ô nhiễm, biến thành tà tri tà kiến, bị đọa lạc. Do đó thầy có ý tốt chẳng cho quý vị đi ra ngoài, phải ở quanh thầy.
Ai mới có cơ hội khai ngộ? Người thật thà, theo chắc thầy, thầy chẳng hại ta. Kẻ tự cậy thông minh, không nghe lời. Cảm thấy vị thầy này khá lắm, nhưng còn có vị thầy khác cao minh hơn thầy. Mà thầy chẳng chấp thuận cho tôi học ở bên kia, người ta học rộng nghe nhiều. Có đấy, xưa nay trong ngoài nước đều có loại người này. Hắn rời khỏi vị thầy này lại đi tìm vị thầy khác, xong rồi, đời này xong luôn rồi. Thiện tri thức quả thực khó cầu. Trong thời đại hiện tại này chẳng có, tìm không được. Chỉ có một phương pháp là tìm cổ nhân. Cổ nhân đáng tin cậy. Cổ nhân là kinh giáo. Chúng ta học kinh Hoa Nghiêm, bèn kiếm Thanh Lương Đại Sư, kiếm Lý Trưởng Giả. Các ngài đã chú giải kinh Hoa Nghiêm tỉ mỉ. Chúng ta đang đọc kinh chẳng hiểu xem chú giải, là nghe các ngài chỉ dạy. Đọc một lần không hiểu, xem 10 lần. 10 lần không hiểu, xem 100 lần. Nếu quý vị có thể đọc Hoa Nghiêm Kinh Sớ sau 100 lần, có thể khai ngộ hay chăng? Hết sức có thể. 100 lần tâm quý vị định rồi. Do vậy trước hết đắc tam muội, đạt được tâm thanh tịnh. Đọc cho đến mức tập khí phiền não, tập khí tri kiến thấy đều mất sạch. Tâm thanh tịnh hiện tiền, tâm thanh tịnh sẽ sanh trí huệ. Trí huệ là có thể khai ngộ. Chuyện này là thật, chẳng gạt người đâu nhé. Vì vậy cương lãnh rốt cuộc tột cùng trong giáo học Phật Pháp là 3 món: nhân giới sanh định, nhân định khai huệ. Giới là quy củ, quý vị dân giữ quy củ. Vậy quý vị thâm nhập một môn, đó là quy củ. Thật sự thâm nhập sẽ đắc định. Đắc định bèn khai ngộ. Đối với điều này, cổ thánh tiên hiền Trung Quốc, chứ không riêng gì Phật Pháp dạy người ta như vậy. Mà Nho và Đạo cũng chẳng ra ngoài lệ ấy. Vào thời cổ trong trường tư thục, thầy dạy học trò chú ý tới điều trọng yếu nhất là ngộ tánh của học trò. Giúp nó khai ngộ. Sau khi khai ngộ, hễ tiếp xúc gì cũng đều thông hiểu. Người ấy cũng rất thông minh, hễ tiếp xúc bàn có thể hiểu rõ. Vì sao? Hết thảy các pháp chẳng lìa tự tánh. Chỉ cần kiến tánh thì vấn đề gì cũng đều giải quyết. Này chúng ta học kinh Vô Lượng Thọ, tìm bản chú giải này của cụ Hoàng Niệm Tổ là được rồi. Vì sao? Kinh do thầy cụ là lão cư sĩ Hạ Liên Cư hội tập từ 5 bản dịch gốc. Nay chúng ta thấy bản chú giải này của cụ Hoàng,
đã tổng hợp toàn bộ những lời chú giải Kinh Vô Lượng Thọ của các vị đại đức xưa nay trong ngoài nước, hoàn toàn tổng hợp lại. Quý vị đọc bản chú giải của cụ Hoàng, tức là đã xem bao nhiêu kinh. Trong phần sau cụ đã dẫn chứng hơn 200 thứ. Quý vị được đọc toàn bộ, tổng hợp toàn bộ mà. Khi chúng ta muốn xem nhiều như vậy, phải tốn bao nhiêu thời gian? Cụ đã chỉnh lý kỹ lưỡng. Trong quá khứ, những bản chú giải xưa gồm có mấy thứ chúng tôi đã từng xem qua. Ở đây cụ cũng đều sao lục đầy đủ, sao toàn bộ trong tác phẩm này. Do vậy, bộ kinh giải này là tổng hợp hoàn chỉnh của các kinh luận chú sớ trong Tịnh Độ. Chúng ta phải nhận biết tác phẩm quý giá này. Trong hết thảy các kinh điển Tịnh Tông là quý báu. Trong các sách vở Tịnh Tông này bày ra trước mặt chúng ta, bản chú giải này là món báu. Không có tác phẩm nào siêu thắng hơn tác phẩm này, chẳng có. Chúng ta phải quý trọng, phải nghiêm túc học tập. Với phân lượng của sách này, với kích thước như vậy, nếu chúng ta thâm nhập một môn, học tập từ đầu đến cuối, học tập 5 năm hay 10 năm, sẽ đắc niệm Phật Tam Muội, chẳng còn vọng niệm nữa. Thời gian, tinh thần, tinh lực của chúng ta đều tập trung vào đây, lẽ đâu chẳng đắc định. Tam muội ấy gọi là niệm Phật Tam Muội, đắc niệm Phật Tam Muội, sẽ có thể đắc sự nhất tâm bất loạn và lý nhất tâm bất loạn. Lý nhất tâm bất loạn là kiến tánh. Chúng ta mong sớm có ngày thành tựu. Sớm có ngày thành tựu thì phải thật sự buông xuống. Bộ kinh điển này dạy chúng ta buông xuống, thấy đều buông xuống. Đối với tổng cương lãnh, Đức Phật nói 3 câu, tức là tam nghiệp thanh tịnh. Ngài xếp khẩu nghiệp đầu tiên, chẳng giống những kinh khác. Các kinh nói thân khẩu ý, kinh này nói khẩu thân ý. Thiện hộ khẩu nghiệp, bất cơ tha quá. Thật sự làm. Chúng ta còn phê phán người khác hay chăng? Hữu ý hay vô tình phê bình người khác, quý vị đều vi phạm. Nếu thật sự học, phải thời thời khắc khắc cảnh giác, chẳng chê bai lỗi lầm của người khác. Đừng nên ghi nhớ khuyết điểm của kẻ khác, càng chớ nên nói ra. Quý vị làm được điều này sẽ có thể học Phổ Hiền Bồ Tát Thập Nguyện, lễ kính chư Phật, xưng tán Như Lai, quảng tu cúng dường. Xử sự đãi người tiếp vật đều phải như vậy thì mới được, mới giống Bồ Tát. Bồ Tát chẳng có oán gia đối đầu. Tổ tiên chúng ta dạy nhân giả vô địch. Trong Phật môn, nhân giả được gọi là Bồ Tát. Đối với Bồ Tát thường gọi họ là nhân giả, tức là bậc nhân từ. Bồ Tát là người nhân từ, không ai đối địch. Trong tâm Ngài chẳng có địch thủ. Nếu còn phân biệt, còn chấp trước, còn có đối lập, kẻ ấy chẳng phải là Bồ Tát. Kẻ ấy là gã bất nhân. Bất nhân là chẳng có tâm từ bi. Nhân giả là đại từ đại bi.
Còn oán hận thì làm sao có thể coi là bậc nhân từ? Kẻ ấy có lỗi với ta, quỷ bán ta, lăng nhục ta, hãm hại ta. Nếu quý vị là người có lòng nhân, kẻ ấy dùng thủ đoạn gì để đối phó quý vị, trong tâm quý vị đều chẳng vướng mắc. Không chỉ chẳng vướng mắc, mà còn rất cảm kích kẻ ấy. Vì lẽ gì cảm kích kẻ ấy? Kẻ ấy tới khảo nghiệm, xem quý vị có phải là học Phật hay chăng, rốt cuộc có công phu gì hay chăng. Chửi quý vị mấy câu để coi có nổi quạo hay chăng. Hễ nổi quạo là xong rồi. Quý vị thấy đó, kẻ ấy đến khảo nghiệm quý vị. Từ kinh điển quý vị thấy Kinh Kim Cang có nhắc đến chuyện vua Ca Lợi Dương cắt chặt thân thể. Nguyên văn câu chuyện này được Kinh Đại Niết Bàn kể rất tỉ mỉ. Kinh Kim Cang chỉ nói đại lược. Đó là khi Thích Ca Mâu Ni Phật chưa thành Phật. Ngài tu nhẫn nhục Ba La Mật. Người ta gọi Ngài là nhẫn nhục tiên nhân. Gặp phải vua Ca Lợi xem Ngài có thể nhẫn hay không. Vua Ca Lợi đem Ngài lăng trì xử tử, dùng đao cắt thịt Ngài, lóc lấy từng miếng xẻo cho đến chết, để coi Ngài có thể nhẫn hay không. Người vẫn có thể chẳng tức giận, vẫn có thể chẳng oán hận ta ư? Nhẫn nhục bảo vua, ta chẳng có mảy may oán hận. Đã thế còn đối trước vua phát nguyện, trong tương lai ta thành Phật, người đầu tiên ta hóa độ sẽ là nhà vua. Thích Ca Mâu Ni Phật thành Phật, người đầu tiên đắc độ thành A-la-hán là tôn giả Kiều Trần Như. Tôn giả chính là vua Ca Lợi thuở ấy. Hứa sao làm vậy? Vua Ca Lợi thành tựu cho Ngài, nên nhẫn nhục tiên nhân cảm ơn, chẳng oán hận. Thành tựu Ngài như thế nào? Giúp Ngài sớm thành Phật. Trong 1000 vị Phật thuộc hiền kiếp, vị Phật thứ tư là Di Lạc Phật. Lẽ ra Thích Ca Mâu Ni Phật thành Phật sau Di Lạc Phật là vị Phật thứ 5. Nhưng quý vị thấy, nay Thích Ca Mâu Ni Phật thành Phật trước, Di Lạc Phật biến thành hậu bổ Phật của Phật Thích Ca. Do nguyên nhân nào? Do nhẫn nhục Ba La Mật nên sớm thành tựu. Quý vị nói đó là chuyện tốt hay xấu? Tổ tiên dạy chúng ta thua thiệt là phước. Quý vị chẳng chịu thua thiệt, tức là chẳng cần phước báo. Nhẫn nhục tiên nhân biết thua thiệt là phước, hoàn toàn tiếp nhận, nên phước báo hiện tiền, Ngài sớm thành Phật. Sự thể hiện này nhằm dạy bảo chúng ta. Nạn lớn ngần ấy, nhưng Ngài luôn coi như chẳng có chuyện gì. Nghịch cảnh xảy đến, bèn dân chịu. Này chúng ta gặp một tí thử thách giặt giảnh đã chịu không nổi, làm sao có thể giảng sanh? Vì vậy người tu hành dẫu bị thua thiệt quá mức, dẫu bị lường gạt quá mức, vẫn coi như chẳng có chuyện ấy. Phải luôn nhớ một câu trong Kinh Kim Cang: phàm những gì có hình tướng đều là hư vọng. Phải buông chuyện ấy xuống, trong tâm chẳng có dấu vết gì.
chẳng oán hận mảy may, thường sanh lòng hoan hỷ. Đối với những oán thân trái chủ, cảm ơn cảm tạ. Nếu trong quá khứ tôi thiếu nợ họ, đáng phải đền trả, vui vẻ. Nếu trong quá khứ tôi chẳng thiếu nợ họ, chẳng cần đến. Sau khi họ đoạt lấy, chẳng cần họ phải trả. Họ trả thì tôi phải trở lại thế gian, làm người lần nữa, không nhận nợ của họ, rắc rối to, không cần nữa. Quý vị nói xem có phải là tự tại lắm không? Đây là chân tướng sự thật. Có thể chịu thua thiệt, thua thiệt sao cũng được, luôn hoan hỷ. Vì vậy, đối với mật, chúng ta tôn trọng, chúng ta tán thán, nhưng chúng ta chẳng học. Vì sao? Biết chúng ta thiếu năng lực để học. Chúng ta chẳng ăn thịt hết thảy chúng sanh, nhằm tiêu nghiệp chướng của chính mình. Người học mật có thể ăn thịt hết thảy chúng sanh. Vì sao? Khi người ấy ăn thịt chúng nó, có thể siêu độ chúng nó. Có bản lĩnh đó. Này chúng ta ăn thịt chúng sanh, có bản lãnh siêu độ nó hay chăng? Đừng nói siêu độ gì khác. Chúng ta ăn một con gà, có thể khiến con gà ấy sanh lên trời. Nó bèn có thể hưởng phước trời. Có năng lực ấy hay chăng? Không có năng lực ấy thì ngàn vạn phần chớ nên ăn thịt chúng sanh. Vì sao? Quý vị kết oán cừu với chúng. Mật chẳng phải là đùa bỡn được. Trong mật tông không có con đường chính giữa. Nói cách khác, một là thành Phật, hai là đọa A Tỳ địa ngục. Nếu quý vị chẳng thành Phật sẽ đi vào A Tỳ địa ngục. Quyết định chẳng thể đùa bỡn được. Thượng sư Mật Tông kết duyên với các tín đồ thông thường, quán đảnh cho quý vị, truyền cho quý vị một câu chú. Quá nữa là truyền bài chú Lục Tự Đại Minh của Quán Thế Âm Bồ Tát, Mani Padme Hum. Rất nhiều người đều biết niệm. Chương Gia Đại Sư cũng truyền bài chú này cho tôi, bảo tôi thường niệm. Tôi hỏi Ngài bài chú ấy có nghĩa là gì? Ngài giảng là tiếng Phạn, có nghĩa là thân thể. Hiểu là pháp thân cũng được, mà báo thân cũng được. Là thân thể. Trong kinh Đại Thừa Mani rất nhiều. Hoa sen đấy. Mani là hoa sen, Padme là gìn giữ, Hồng là ý, ý niệm. Theo ngữ pháp của họ, quý vị thấy câu chú ấy có nghĩa là thân hoa sen gìn giữ ý. Theo ngữ pháp của người Hoa, có nghĩa là gìn giữ thân tâm như hoa sen. Ý nghĩa này hay lắm. Do vậy, trì chú phải tam mật tương ứng. Tay kết ấn, miệng niệm chú, trong tâm quán tưởng. Quán tưởng gì? Thời thời khắc khắc giữ cho thân tâm của chính mình giống như hoa sen, mọc lên từ bùn lầy mà chẳng nhuốm bẩn. Ý nghĩa này thật hay. Hiện thời rất nhiều người niệm chú này nhưng chẳng biết ý nghĩa. Do không biết nên chẳng sanh ra hiệu quả. Do trong giáo pháp Đại Thừa, Đức Phật bảo hết thảy các pháp sanh từ tâm tưởng.
Quý vị chẳng quán tưởng, chỉ niệm suông, chỉ kết ấn suông. Chẳng quán tưởng thì không được rồi, chẳng đạt được lợi ích chân thật. Vì vậy trong tam mật, quán tưởng trọng yếu nhất. Còn quan trọng hơn trì chú và kết ấn. Tôi theo Chương Gia Đại Sư 3 năm, Ngài chẳng truyền mật pháp cho tôi. Ngài nói tôi chẳng đủ trình độ, anh còn thiếu trình độ rất xa. Đó là nói thật, chẳng giả. Vì vậy tôi hết sức cảm kích vị lão nhân này. Cơ sở Phật Pháp của tôi được Ngài thiết lập trong 3 năm, nên sau này mới có một chút thành tựu như vậy. Trong đoạn này Cụ Hoàng có ý nói hành nhân thật sự được oai thần từ 48 nguyện của A-di-đà Phật gia trì. Do vậy Pháp này thuộc Tha Lực môn, thuộc về quả giáo. A-di-đà Phật dùng quả đức gia trì chúng ta. Hành nhân phát tâm niệm Phật, trượng Di Đà bổn nguyện nhiếp thọ. Oai thần gia bị, hộ trì hành giả. Quý vị thật sự y giáo phụng hành sẽ chẳng bị ma dựa. Quý vị thật sự y giáo phụng hành, người có công năng đặc dị sẽ trông thấy. Đó là quý vị thật sự có công phu ấy. Thân thể tỏa ánh sáng, ma chẳng thể đến gần. Huống hồ lại quy y A-di-đà Phật. Thật sự có 25 vị thần hộ Pháp hộ vệ. Vì sao rất nhiều người tu hành lại đổ bệnh? Đó chính là như trong phần trước đã nói, hành nhân xảo hữu chấp trước. Tức là có một tí chấp trước như thế, tiện thất chánh kiến, tức nhập ma đồ, phiền phức liền. Toàn bộ oán thân trái chủ của quý vị tìm tới cửa. Tâm này phải trụ nơi đạo. Làm thế nào để trụ nơi đạo? Thời thời khắc khắc niệm Phật. Chẳng niệm Phật bèn nghĩ đến những đạo lý được giảng trong kinh điển. Đại Thế Chí Bồ Tát chỉ dạy chúng ta ước Phật niệm Phật, hiện tiền đương lai tất định kiến Phật. Ước Phật là gì? Thường xuyên tưởng Phật. Phật ở đâu? Những điều kinh đã giảng đều là Phật. Kinh Hoa Nghiêm càng giảng càng kẽ hơn. Trong quá khứ, chúng ta học Kinh Hoa Nghiêm lâu ngần ấy, đã hơn 4.000 giờ. Vì thời gian dài như thế, chúng tôi mới đem ghép bộ Vọng Tận Hoàn Nguyên Quán vào. Đó là cương lãnh tu học, là tinh hoa của toàn bộ Kinh Hoa Nghiêm. Bài luận văn ấy chẳng dài, cả bài văn chỉ có 6 đoạn. Tiên sinh phương Đông Mỹ nói 3 đoạn đâu là triết học tối cao, 3 đoạn sau là khoa học tối cao.
Đây là triết học và khoa học trong giáo pháp Đại Thừa, đều được giảng đến tột đỉnh, rốt ráo viên mãn. Giảng rõ ràng duyên khởi của vũ trụ, duyên khởi của vạn vật, duyên khởi của sanh mạng. Ta từ đâu đến? Duyên khởi của bản thân chúng ta đều nói ra hết. Quá là khó có. So với những thứ triết học và khoa học tột đỉnh trong cả thế giới hiện thời, trọn chẳng thua kém. Chúng tôi cũng dùng hơn 200 giờ để giảng. Bộ DVD này có thể nghe nhiều lần. Nghe không hiểu chẳng sao cả, cứ nghe từng lần một. Nghe rồi sẽ khai ngộ. Nghe xong dẫu chẳng khai ngộ, chắc chắn cũng giúp quý vị buông xuống. Lợi ích ấy cũng rất lớn. Tiếp đó, cụ dẫn một đoạn trong kinh Thập Giảng Sanh. Phật ngôn nhược hữu chúng sanh, niệm A-di-đà Phật, nguyện giảng sanh giả. Bi Phật tức khiển nhị thập ngũ Bồ Tát ủng hộ hành giả. Nhược hành, nhược tọa, nhược trụ, nhược tọa, nhược trú, nhược dạ. Nhất thiết thời, nhất thiết xứ. Bất linh ác quỷ, ác thần, đắc kỳ, tiền dạ. Quý vị có tin điều này hay không? Bi Phật là A-di-đà Phật. A-di-đà Phật phái 25 vị Bồ Tát. Khi tam quy y, bèn có 36 vị thần hộ Pháp. 25 là nói đến ngũ giới. Quý vị thật sự thọ trì ngũ giới, sẽ có 25 vị thần hộ giới. Do vậy, kiếp trước, kiếp này oán thân trái chủ cũng không thể tìm đến quấy phá. Quý vị thật sự học Phật, dù họ có cừu hận quý vị cũng chẳng có cách nào báo thù. Họ thấy quý vị thật sự tu hành, biết quý vị có thành tựu. Khi quý vị thành tựu, nhất định họ sẽ được lợi ích. Nhất định siêu độ họ, nhất định giúp đỡ họ. Oán thần trái chủ tới kiếm người tu hành gây chuyện. Là vì nguyên nhân nào? Quý vị tu hành giả dối, chẳng chân thật. Căn bản là họ coi thường quý vị nên tới kiếm chuyện. Chuyện là như vậy đó. Quý vị tu được sẽ khiến họ bội phục. Lẽ đâu họ quấy rối quý vị? Quý vị trách ai? Chẳng thể trách ai khác, phải tự trách mình. Nếu chính mình thật sự đúng pháp, oán thần trái chủ đều cùng kính. Họ biết họ sẽ được giải thoát. Họ có duyên với quý vị. Phật độ kẻ hữu duyên mà. Duyên ấy bất luận là thiện duyên hay ác duyên, nói chung hệ có duyên bèn có thể đắc độ. Chúng ta là người học Phật. Mỗi ngày trong niệm Phật đường của chính mình, hãy thờ một bài vị oán thân trái chủ. Chẳng quên họ, chẳng quan tâm họ. Có biết hay là không? Trong đời này có lẽ có thể nhớ, nhưng đời quá khứ chẳng thể nhớ được.
Chúng ta thờ bài vị đời kiếp trước này, thấy đều có. Thật sự tu hành họ sẽ thật sự bội phục, thật sự sanh tâm hoan hỷ, chẳng tìm đến làm tiền mà tới hộ trì quý vị. Mong mỏi quý vị thành tựu sớm ngày nào, họ sẽ sớm đắc độ ngày ấy. Vì vậy con người có cùng cái tâm này, tâm có cùng lý này. Lời Phật đã giảng trong kinh chắc chắn chẳng phải là vọng ngữ. Lại xem đoạn tiếp theo. Hữu Thủ Lăng Nghiêm Kinh, Đại Thế Chí Bồ Tát niệm Phật viên thông chương dân. Kim ư thử giới, nhiếp niệm Phật nhân, quy ư tịnh độ. Đây là lời Đại Thế Chí Bồ Tát đã nói trong kinh Lăng Nghiêm. Chương này kinh văn chẳng dài, tổng cộng chỉ có 244 chữ. Đây là đoạn trong Đại Thế Chí Bồ Tát niệm Phật viên thông chương. Đối với đoạn này, Ấn Quang Đại Sư, tôi nghĩ hiện thời rất nhiều đồng học đều biết. Ấn Quang Đại Sư là Tây Phương Đại Thế Chí Bồ Tát tái lai. Quán Âm và Thế Chí trong đời quá khứ, trước khi thành Phật, các ngài đều là người trong thế giới Sa Bà. Cũng có thể nói các ngài là đồng hương của chúng ta. Các ngài sanh về thế giới Cực Lạc. Nay họ giống như lớp trưởng của các vị Bồ Tát, lãnh đạo các vị Bồ Tát, giúp A-di-đà Phật giáo hóa chúng sinh. Thế giới Sa Bà là quê hương của các ngài, nên cũng đặc biệt chiếu cố. Vì vậy ngài thường đến thế giới này. Thật vậy, giống như trong phần trước đã nói, hết thảy thời, hết thảy chỗ. Quý vị niệm Ngài, Ngài bèn hiện tiền. Ngài dạy chúng ta phương pháp niệm Phật chính xác nhất, đơn giản nhất, ổn thỏa nhất, đáng tin cậy nhất. Phương pháp là nhiếp trọn 6 căn, tịnh niệm tiếp nối 8 chữ. Ức Phật niệm Phật hiện tiền đương lai, tất định kiến Phật. Câu này khẳng định như vậy, chẳng có mảy may hoài nghi nào. Trong tâm thường tưởng Phật, miệng thường niệm Phật. Trong hiện tại, quý vị đã có thể thấy Phật. Hết thảy các pháp sanh từ tâm tưởng mà. Tương lai sanh về Tây Phương Cực Lạc thế giới, mỗi ngày ở cùng một chỗ với A-di-đà Phật, ở cùng một chỗ với chư Phật Như Lai, cùng học tập với các Đại Bồ Tát. Đến nơi đầu tìm được hoàn cảnh này?
Tây phương cực lạc thế giới giống như một trường đại học Phật giáo. Hết thảy chư Phật đem toàn bộ những chúng sanh thuộc ba căn tánh thượng trung hạ trong khu vực giáo hóa của các ngài, đưa sang học bên Tây phương cực lạc thế giới. Thích Ca Mâu Ni Phật cũng không ra ngoài lệ ấy. Chỉ có các vị thượng thượng căn là sang thế giới Hoa Tạng. Do vậy thế giới cực lạc vô cùng thù thắng trang nghiêm. Chúng ta phải tin tưởng, chớ nên có mảy may hoài nghi nào. Kinh giáo Đại Thừa quả thật rất hấp dẫn con người, khiến cho quý vị sau khi xem xong chẳng muốn buông xuống. Nếu chúng ta không cầm lòng nổi, thứ gì cũng đều muốn học sẽ là vấn đề nghiêm trọng. Vì sao? Tâm lực của chúng ta phân tán, chẳng thể tập trung. Học tập phân tán thì quý vị chỉ có thể đạt được kiến thức Phật học thông thường. Nói theo thuật ngữ của giới học thuật hiện thời là quý vị chỉ có thể thành tựu trong Phật học. Trước kia thầy Lý thường nói, trong thế gian này quý vị có thể trở thành một nhà Phật học, hay là một học giả về Phật học. Chứ đối với liễu sanh tử, thoát tàm giới chẳng liên quan gì hết. Quý vị biến đại pháp xuất thế gian thành một thứ học thuộc thế gian, biến chất rồi. Tuy biến chất, đương nhiên vẫn là kết pháp duyên với Phật. Trong A Lại Gia đã gieo chủng tử Phật Pháp. Đời kế tiếp hay đời sau, khi duyên chín mùi vẫn có thể thành tựu. Nhưng trong đời này chắc chắn quý vị chẳng thể tránh khỏi nỗi khổ luân hồi. Thời gian luân hồi rất dài. Do vậy thầy Lý nói, quý vị không thể tránh khỏi nỗi khổ luân hồi nhiều kiếp dài lâu. Thật sự giác ngộ, buông xuống vạn duyên, nhất tâm cầu sanh tịnh độ. Những kinh giáo ta ưa thích, muốn học đến thế giới cực lạc sẽ học. Hiện thời trước hết phải giữ lấy tịnh độ. Đến thế giới cực lạc, vô lượng thọ, hoàn cảnh tu học tốt đẹp, chẳng trễ nải gì. Hiện tại nếu thứ gì cũng đều muốn học, sẽ lỡ làng chuyện này. Quý vị có thể sanh về thế giới cực lạc hay không, vẫn phải đánh rất nhiều dấu hỏi, vì quý vị chưa nắm vững. Chớ nên không hiểu đạo lý này. Sau khi đã hiểu, chớ nên không làm, hãy thật sự làm. Hơn 20 năm trước, tôi đã nghĩ buông bỏ kinh giáo, chẳng làm nữa. Lần trước giảng kinh Hoa Nghiêm được một nửa thì ngừng, không giảng nữa. Quý vị thấy tôi giảng kinh Vô Lượng Thọ 10 lượt, lần này là lần thứ 11. Lúc ấy tôi nghĩ suốt đời này chuyên giảng kinh Vô Lượng Thọ, cứ giảng từng lượt một, mỗi lượt khác nhau.
Nhân duyên giảng Kinh Hoa Nghiêm lần này, tôi cũng đã trình bày cùng quý vị. Rất bất đắc dĩ, nhưng cũng là có lý. Pháp Sư khai tâm ở Đài Loan, Lão cư sĩ Hoàng Niệm Tổ và hàng quán trưởng 3 người thỉnh cầu. Mong giảng kinh ấy một lần làm thành CD, DVD để giữ lại cho người đời sau tham khảo nhằm mục đích này. Nếu đối với bản thân tôi, một bộ Kinh Vô Lượng Thọ này là đủ rồi. Con đường này ổn thỏa, đơn giản. Đơn giản, dễ dàng hơn nhiều lắm. Một môn thâm nhập. Bản chú giải này hay dường ấy. Quá khó được, quá hy hữu. Ở nơi đây tôi phát tâm hướng dẫn mọi người cùng nhau học tập. Nếu không hướng dẫn, có lẽ hứng thú học tập chẳng quá nồng đậm. Học tập bản chú giải này nhằm khẳng định kết duyên phận thật sâu với thế giới cực lạc. Thật sự phát nguyện, không ai chẳng giảng sanh. Đặc biệt là trong thế giới hiện thời, chúng sanh khổ lắm. Bất luận là giàu nghèo sang hèn, các nghề nghiệp không nương tựa vào đâu được. So với bất cứ thời đại nào trong quá khứ, đều là đáng thương xót hơn. Trong xã hội thời quá khứ, con người sống trong thế gian này, họ có nơi nương tựa. Nơi nương tựa là gia đình. Bất luận gặp chuyện khó khăn gì, gia đình sẽ là người ủng hộ. Quý vị chắc chắn chẳng hoài nghi gia đình. Sau thời chiến tranh Trung Nhật, trong 8 năm ấy, gia đình chẳng còn nữa, không nhìn thấy nữa. Người Trung Quốc đáng thương, không có nhà để về, cửa nát nhà tan. Vì vậy, chúng ta cảm ơn Phật Bồ Tát vô tận. Phật Bồ Tát bảo chúng ta có nhà. Thế giới cực lạc là nhà của chúng ta. A-di-đà Phật, Tây Phương Tam Thánh là nơi nương tựa. Đúng vậy, tuyệt đối chẳng giả. Vấn đề là quý vị có thể tin tưởng hay không? Nay chúng ta có lý do tin tưởng. Vì sao? Trong Hoàng Nguyên Quán đã giảng rõ ràng. Chúng ta và A-di-đà Phật có mối quan hệ chẳng phải là không có. Quan hệ hết sức thân mật.
Di Đà là tự tánh Di Đà. Tịnh độ là duy tâm tịnh độ. Di Đà tịnh độ có quan hệ gì với ta? Nhất thể. Chẳng kém mối quan hệ với cha mẹ, mà còn thân thiết hơn quan hệ với cha mẹ nữa. Chúng ta thật sự hiểu rõ quan hệ này. Hiểu rõ rồi, quý vị còn hoài nghi hay chăng? Chẳng hề hoài nghi nữa. Giống như cư sĩ Lưu Tố Dân đã làm gương. Nhất tâm nhất ý nương tựa A-di-đà Phật. Bị bệnh nặng ngần ấy, bác sĩ trong thế gian chẳng trị được, chẳng cần quý vị chữa trị. A-di-đà Phật là Đại Y Dương, chắc chắn có thể trị cho tôi lành bệnh. Mỗi ngày niệm Phật, niệm đến nỗi lành bệnh. Điều này chẳng giả. Bà ta đã giảng cho chúng ta nghe ở đây 10 mấy giờ. Phật Bồ Tát có lòng tin đối với chúng ta. Vấn đề hiện thời là chúng ta có lòng tin đối với Phật Bồ Tát hay chăng? Nếu có lòng tin sẽ tâm tâm tương ứng. Chúng ta xem đoạn tiếp theo. Quý vị thấy cụ Hoàng trích dẫn Tịnh Tu Tiệt Yếu. Đây là một nghi thức tu hành. Do lão cư sĩ Hạ Liên Cư biên soạn. Trong ấy có viết: Đại Thế Chí Bồ Tát hiện cư thự giới, tác đại lợi lạc, ư niệm Phật nhân nhiếp thổ bất xả, linh ly tam đồ, đắc vô thượng lực. Chúng tôi nghĩ khi cụ hạ tại thế, cụ nói Đại Thế Chí Bồ Tát là Ấn Quang Đại Sư. Cụ chẳng nêu đích danh, nhưng trên thực tế thì sao? Trên thực tế chẳng giả tí nào. Hiện đang ở trong cõi này, thật sự tạo đại lợi lạc. Đại lợi lạc là gì? Giáo dục nhân quả. Tổ Ấn Quang suốt đời cực lực đề xướng giáo dục nhân quả. Chúng ta thấy xã hội hiện tiền có thể chữa trị căn bệnh nặng nề của đại chúng trong xã hội này, đích thực là giáo dục nhân quả. Cõi ấy Ngài đã thấy rõ ràng. Thấy xã hội hiện tiền của chúng ta dùng luân lý chẳng trị được, đạo đức cũng chẳng trị được. Chỉ có giáo dục nhân quả. Phải giảng thấu triệt, giảng rõ ràng. Những chuyện nhân quả quá nhiều. Nếu sưu tập những câu chuyện gần đây nhất thì nhật báo, tạp chí, phương tiện truyền thông đã báo cáo. Hễ quý vị nói nhân quả, người ta đều có ấn tượng, chẳng giả tí nào. Thiện có thiện quả, ác có ác báo. Hiện thời trong thế gian này, trên bất cứ con đường nào tại Hương Cảng đều có nhà hàng hải sản.
Quả báo do ăn hải sản rất nhiều đều là nhãn tiền. Đó là quả báo do sát sanh. Quả báo do ăn thịt. Còn có một chuyện nghiêm trọng là thiếu nữ phá thai. Nghe nói hiện thời độ tuổi phá thai là từ 10 tuổi cho đến 30 tuổi. Thật là đáng sợ. Người có công năng đặc dị hiện thời thấy bao nhiêu trẻ gái bên thân, có rất nhiều tiểu quỷ bám theo. Ở nơi đâu? Ở ngay trên thân họ, cho nên khắp thân họ là bệnh. Bệnh chẳng thể chữa lành. Tới bệnh viện khám nghiệm, kiếm không ra bệnh nhưng khắp thân giả dự. Vì những loài oán quỷ đến kiếm họ. Nếu họ thật sự hiểu chuyện này, có chịu làm chuyện xấu hay chăng? Chẳng chịu làm. Vì vậy đối với họ, viên mối luân lý đạo đức chẳng đủ. Họ không thể chống nổi dụ dỗ mê hoặc. Nhưng do nhân quả đáng sợ, người hiểu nhân quả sẽ chẳng dám làm. Vì vậy, đối cả thế giới hiện thời, nhân quả có đại lợi lạc. Đặc biệt nhiếp thủ chẳng bỏ người niệm Phật. Phật Bồ Tát âm thầm gia trì người niệm Phật. Đó là nói người thật sự niệm Phật, thật sự muốn giảng sanh. Phật lực gia trì, nhiếp thủ quý vị giảng sanh thế giới cực lạc. Vì sao chẳng nhanh hơn một tí? Trên thế giới có tai nạn. Cũng có thể là Phật Bồ Tát trao cho quý vị sứ mạng. Quý vị hãy khéo tu để nêu gương tốt cho đại chúng trong xã hội, thực hiện luân lý đạo đức, nhân quả cho người khác thấy. Thật sự phổ độ chúng sanh. Nếu thực hiện, nếu tuyên dương bằng phương tiện truyền thông, sẽ có ảnh hưởng to lớn. Ông Hồ Tiểu Lâm là một thí dụ không hề lừa gạt khách hàng, cũng chẳng cần phải cạnh tranh với đối thủ, cứ theo đúng quy củ, tuân theo giáo huấn trong văn hóa truyền thống của Trung Quốc để kinh doanh, mà một mực có lời. Chính ông ta đã báo cáo bao nhiêu lần. Tiền kiếm được quang minh lỗi lạc, yên tâm, thoải mái kiếm tiền. Ông ta tự tại lắm, chẳng thiếu tiền. Vì vậy, ai nấy hiểu nhân quả, người người đều theo quy củ. Bất luận quý vị làm nghề gì, sẽ được đại tự tại, sẽ thật sự hạnh phúc. Phật thị môn trung hữu cầu tất ứng, cầu phú quý đắc phú quý. Ngay cả cầu làm Phật, làm Bồ Tát đều cầu được. Phú quý thế gian trong Phật Pháp là chuyện nhỏ nhoi, chẳng thứ gì chẳng cầu được. Vẫn là phải hiểu rõ ràng, minh bạch nhân quả.
Hữu A-di-đà kinh văn. Nhược thiện nam tử, thiện nữ nhân, văn thị kinh thọ trì giả. Cập văn chư Phật danh giả. Chữ chư Phật ở đây chỉ A-di-đà Phật. Thị chư thiện nam tử, thiện nữ nhân, dài gì nhất thiết chư Phật, chi sở hộ niệm. Ở đây chữ quan trọng nhất là chữ thiện. Thiện nam tử, thiện nữ nhân. Tiêu chuẩn của thiện là gì? Là thập thiện nghiệp đạo. Hiện tại chúng ta học tập phải nên gộp cả đệ tử quy và cảm ứng thiên vào đó. Vì sao? Vì lẽ nào chúng ta học thập thiện nghiệp đạo chẳng tốt đẹp? Nói thật ra, vào thời cổ, không cần nói quá xa, người sống vào đầu thời Dân Quốc, tức thế hệ trước chúng tôi, như thầy Lý, cụ Hạ Liên Cư, họ thuộc thế hệ trước đã thực hiện đúng tiêu chuẩn thiện nam tử, thiện nữ nhân. Vì sao họ làm được? Họ được hưởng thụ sự giáo dục tốt đẹp từ gia đình. Người sống vào đầu thời Dân Quốc, gia đình vẫn còn, gia học còn hưng thịnh. Những người có học cũng chẳng học từ đại học nào như hiện thời, đều là do học trong các tư thục mà thành tựu, rồi sau đấy đi thi. Thầy Lý còn chưa bao giờ đến trường. Thế hệ trước thầy Lý, tức thân phụ của thầy, còn chưa hề đến trường. Đời Thanh không có trường học. Khi đó không có trường học, mà toàn là tư thục, là gia học. Dạy dỗ trong gia học rất nghiêm. Thầy nghiêm khắc mới có trò giỏi. Thầy Lý học rất khổ sở, chúng ta có nằm mộng cũng chẳng ngờ tới. Cô kể cho tôi biết, bị phạt quỳ chẳng phải quỳ trên đất, mà quỳ trên đống gạch. Khổ cực lắm. Lão nhân gia dạy chúng tôi học, chỉ bảo chúng tôi bất luận là Phật học hay Nho học, dẫn chứng kinh điển cứ thuận miệng đọc ra, chẳng cần phải tra cứu tài liệu. Chúng tôi thấy vậy rất bội phục. Cụ bảo tôi, các anh có biết do đâu mà được dạy chăng? Còn chẳng biết, do quỳ trên gạch đấy. Các anh chưa hề quỳ trên gạch cho nên chẳng được dạy. Do đó, Trung Quốc vào thời cổ, trẻ nhỏ đúng là khổ sở, được giáo dục rất nghiêm ngặt. Chẳng giống như Tây Phương. Người Tây Phương quan niệm thuở nhỏ là thiên đường. Cuộc sống của nhi đồng là thiên đường sung sướng, chẳng bị trói buộc gì. Trẻ nhỏ Trung Quốc khổ sở. 11, 12 tuổi đi ra ngoài giữ gìn oai nghi, giống như một người đã trưởng thành, thu nhỏ. Quỳ cổ, quan niệm khác nhau. Thuở thơ ấu,
phải hoàn thành những thứ cần phải học trong một đời. Sau khi đỗ đạt, hoặc giả là chưa có công danh, theo đuổi bất cứ nghề nghiệp gì, tuổi thanh xuân cống hiến xã hội, tạo phước cho gia đình. Vì gia đình tạo phước, cả đời người ấy có mục tiêu: ta sống vì lẽ gì? Ta vì gia đình mà sống. Suốt đời nghĩ tưởng cho gia đình, làm cho tổ tông được vinh diệu, gia tộc được vẻ vang. Vì vậy, người ấy có chỗ để nương tựa, tâm bèn định. Dẫu suốt đời sống ở nơi xa xôi, đến cuối cùng lá rụng về cội. Lúc tuổi già về hưu nhất định trở về quê hương. Vì sao? Dưỡng lão tại quê nhà. Vì vậy người đời sung sướng nhất, hạnh phúc nhất, nói đến lúc hưởng thụ nhất sẽ là khi nào? Tuổi già. Tuổi già hưởng lạc. Thuở nhỏ vun bồi căn cội cho sâu chắc vững bền, vun bồi rất nhọc nhằn. Căn cội ấy chính là luân lý, đạo đức, giáo dục, nhân quả. Vì vậy với nền giáo dục ấy, ai nấy đều là người tốt, mọi chuyện đều tốt lành, xã hội an định. Khi trẻ khỏe, vì xã hội, vì quốc gia, vì gia đình tạo phước. Lúc tuổi già hưởng phước. Điều này khác với ngoại quốc. Ngoại quốc đến tuổi xế chiều rất đáng thương. Đối với Trung Quốc thì tuổi già là lúc hạnh phúc nhất. Hưởng phước từ 60 tuổi trở đi. Trước kia làm quan đến 70 tuổi bèn về hưu. Quan lại đến khi 70 tuổi bèn cáo lão hồi hương, trở về nhà dưỡng lão, hưởng phước. Vì vậy chữ thiện này trọng yếu lắm. Thiện nam tử, thiện nữ nhân. Giai vị nhất thiết chư Phật, chi sở hộ niệm. Dẫn kinh điển nhiều như thế cho quý vị thấy. Chẳng phải chỉ có một bộ kinh này nói như vậy, mà Đức Thế Tôn thường nói như thế. Tiếp theo đó sách viết: hữu niệm Phật chi nhân, hữu tứ thập lý quang minh, chúc thân ma bất năng phạm. Nhất tâm chuyên niệm. Trong Kinh Đại Thừa đã dạy: phát Bồ Đề tâm, nhất tâm chuyên niệm. Bồ Đề tâm là tâm giác ngộ thật sự. Quang minh 40 dặm. Trong Phật Pháp gọi 40 dặm là một do tuần. Quang minh này là gì? Quang minh này là tự tánh quang minh. Cũng là thiện được nói trong phần trước. Thiện tâm, thiện nguyện, thiện hành. Quang minh như trong kinh Phật nói, được con người hiện tại gọi là từ trường. Người ấy ở lại nơi đây, từ trường trong vòng 40 dặm sẽ khác hẳn. Một người tu hành chân chánh ở nơi này, hoặc là trong một đạo tràng nhỏ. Nếu không có đạo tràng nhỏ thì hoàn cảnh nơi người ấy sống, chúng tôi tin là cả nhà người ấy đều học Phật. Trong nhà ấy
Thông thường có nhân số khoảng 300 người. Người già trong nhà học Phật sẽ dẫn dắt mọi người cùng nhau học Phật. Vì vậy, chúng ta có thể tin tưởng là một trang viên, một thôn xóm, một tiểu trấn ấy chắc chắn đều bị cảm hóa. Chúng ta có thể tin tưởng. Mấy năm trước đây, tại tiểu trấn Thang Trì, chúng tôi chỉ là làm thí nghiệm, chỉ dùng đệ tử quy để dạy học, khiến cho 4.800.000 cư dân trong tiểu trấn ấy, nam nữ già trẻ các ngành nghề cùng học. Đại khái là trong thời gian 3-4 tháng, lòng người bèn chuyển biến. Từ trường hoàn toàn khác hẳn. Do vậy, chuyện này là thật. Chúng ta có thể tin, ma chẳng thể phạm. Nay chúng tôi nói những lời này, có ai tin tưởng hay không? Người ta bảo đó là chuyện thần thoại. Chẳng thể nào có. Nói thật ra, đấy chẳng phải là Phật không linh, cũng chẳng phải Pháp không linh. Hiện thời chẳng có hiệu quả thì phải nên biết. Toàn là do bản thân chúng ta tuy học Phật nhưng tâm bất chánh. Bất chánh là không chịu buông tà mê suốt. Bị tự tư tự lợi, tiếng tâm, lợi dưỡng ngũ dục lục trần từ ngoại cảnh dụ dỗ, mê hoặc thời thời khắc khắc, động tâm bị hoàn cảnh bên ngoài xoay chuyển. Này chúng ta niệm Phật, nguyên nhân khiến cho hoàn cảnh của chúng ta khác với hoàn cảnh được nói trong kinh là ở chỗ này. Tiếp theo đó, lão cư sĩ Hoàng Niệm Tổ dùng một đoạn ngắn để kết luận. Do thượng khả kiến niệm Phật chi nhân, hữu Di Đà sở khiển chi nhập ngũ Bồ Tát, nhất thiết thời xứ ủng hộ gia trì. Hữu hữu đại thế chí Bồ Tát đẳng, ai đức nhiếp thọ, phục di nhất thiết chư Phật chi sở hộ niệm. Phước báo này to nhiều, là phước báo bậc nhất. Chư vị phải biết, thật sự tu tập thì mới được. Cô đắc diễn ly ma mạng, an ổn tu trì trượng tha lực cố, quá hiểm vì gì, xưng vi dị hành đạo. Cư sĩ Lưu Tổ Dân là một tấm gương tốt cho chúng ta. Bà ta là người hết sức thật thà, hết sức hướng nội.
Cả đời chỉ sợ danh lợi, trọn chẳng tiêm nhiễm danh lợi. Do bị bệnh, niệm Phật được lành bệnh, cảm động bao nhiêu người. Giới truyền thông tới phỏng vấn bà ta. Sau khi đĩa DVD được phát hành, đã cảm động vô số người. Đúng là ban cho chúng ta một gương tốt về đạo dễ hành. Hết sức đơn giản. Là vạn duyên buông xuống, nhất tâm nhất ý nương cậy A-di-đà Phật. Do bà ta chẳng sợ chết, nên bệnh nặng như vậy hoàn toàn chẳng lo lắng. Bác sĩ bảo bà ta có thể chết bất cứ lúc nào. Bảo bà hãy chuẩn bị tâm lý. Bà ta nói tôi chẳng bận tâm đến điều ấy. Lúc nào tôi cũng mong mỏi A-di-đà Phật đến tiếp dẫn tôi. Thế giới cực lạc là quê cũ của tôi. Chẳng có chút cảm giác hoảng sợ gì. Tâm bình khí hòa. Đó là điều khiến cho bác sĩ và y tá trong bệnh viện hết sức bội phục. Cứ sao bà ta an tường giường ấy, chẳng sợ hãi tí nào. Chẳng lo buồn chút nào. Do nguyên nhân gì vậy? Về sau họ biết bà ta là người học Phật, niệm Phật. Do đó phong khí niệm Phật lan truyền. Người niệm Phật ở chỗ bà ta sống trở nên đông hơn. Kẻ không tin cũng tin tưởng, kẻ chẳng niệm Phật cũng niệm Phật. Hiện thời tiếng tâm lan truyền. Mọi người đều biết tới các nơi đều mời mọc bà ta. Tôi nói tốt lắm. Bà ta cũng rất vui vẻ, rất nghe lời. Tôi bảo đây là A-di-đà Phật trao sứ mạng cho bà. Bà phải đi nhiều, gặp gỡ nhiều, trao đổi nhiều, khiến cho càng nhiều người hiểu rõ giác ngộ. Chuyện này chẳng giả. Bà ta hiện thân thuyết pháp. Có đạo lý to lớn trong ý. Tiếp theo đó, Cụ Hoàng nêu ra một vấn đề. Vấn đề này rất có thể xảy ra. Có những kẻ học Phật hoặc dĩ đàm tha lực vì trước tướng. Kẻ nào thế? Kẻ học Thiền Tông. Kẻ học Thiền Tông họ chê quý vị chấp tướng. Chấp tướng được thôi, chúng ta chấp tướng. Nhưng chấp tướng để cầu giảng sanh. Ưng tri tha lực, diệt thị tự tâm, tự tha bất nhị. Trong Tịnh Tông thường nói tự tánh Di Đà, duy tâm tịnh độ. Tự tha là một, tự tha bất nhị, tự tha uyển nhiên. Tự và tha có hay chăng? Có. Nói theo lý cùng một tự tánh. Nói theo sự cùng do một tự tánh sanh ra.
Tự tánh có thể sanh ra vạn pháp. Nhân tha lực nhi hiển tự tâm. Tùng hữu niệm dĩ nhập vô niệm. Chánh thị bổn pháp thâm diệu xứ. Nếu chúng ta gặp phải kẻ phê phán chúng ta, quý vị hãy nên liễu giải. Có thể đáp, tức là nếu hiểu đạo lý này thì có thể nói với kẻ ấy. Nếu chẳng hiểu bèn cười trừ, niệm A-di-đà Phật là được rồi. Mặc kệ ông nói như thế nào, tôi vẫn một câu A-di-đà Phật. Tôi cung kính ông. Pháp môn của ông hay lắm, tôi tán thán. Pháp môn này của tôi chẳng bằng, căn tánh của tôi kém hơn ông. Coi thử trong tương lai, hai người chúng ta ai sẽ thành công? Chẳng cần phải kèn cựa trong hiện tại, nhìn vào sự thành tựu sau này để chứng thực. Thị cố di đà yếu giải dân. Thử chi pháp môn toàn tại liễu tha tức tự. Nhờ khúy ngôn tha Phật. Tắc thị tha kiến dị dòng. Kẻ ấy vẫn còn phân biệt, vẫn đang chấp trước. Nhờ thiên trọng tự Phật. Khước thành ngã kiến điên đảo. Ngẫu Ích Đại Sư nói hay quá. Do Ngẫu Ích Đại Sư sống vào cuối đời Minh, phong khí thiền học rất thịnh, thiền xem thường tịnh độ. Do vậy Liên Trì Đại Sư thiện xảo phương tiện chú giải kinh A-di-đà, dùng thập môn khai khải của kinh Hoa Nghiêm để nâng kinh A-di-đà lên cảnh giới giống hệt như kinh Hoa Nghiêm. Đây là phương tiện thiện xảo và dụng tâm của lão nhân gia. Trong thời đại ấy, phong khí thiền học cực thịnh. Làm thế nào để khiến người ta tin tưởng tịnh độ? Những năm xưa kia tôi ở Đài Loan. Lúc ấy vừa mới có một đạo tràng nhỏ là Hoa Tạng Đồ Thư Quán. Khéo sau có một du học sinh người Mỹ du học tại Đài Loan để học Phật Pháp. Học chương trình nghiên cứu sinh tại Đài Loan. Cô ta tìm đến tôi ở lại Đồ Thư Quán. Cô nói tiếng Hoa khá giỏi, rất khó có. Cô gái ấy 20 mấy tuổi. Tôi hỏi cô học tiếng Hoa ở đâu? Cô ta học tại Nữ Ước 3 năm. Chúng tôi rất bội phục. Học chỉ 3 năm mà nói tiếng Hoa rất lưu loát. Có thể đọc hiểu cổ văn Trung Quốc. Quá khó có. Cô ta nghe tôi giảng kinh Di Đà, mong tôi sang Mỹ hoằng pháp. Cô ta nói, thưa Pháp Sư, thầy đến Mỹ thì mới có thể chấn hưng Tịnh Độ Tông. Cô ta ở chỗ tôi 4 tháng. Đây cũng là một nhân duyên khiến tôi sang Mỹ. Vì lúc ấy nước Mỹ chỉ có Thiền Tông và Mật Tông. Thiền Tông từ Nhật Bản truyền sang, Mật Tông từ Tây Tạng truyền đến. Pháp sư Trung Quốc rất nhiều, nhưng ở bên ấy chẳng dễ gì truyền thừa Đại thừa Phật Pháp Trung Quốc. Đã hết thời gian rồi. Ngày mai tôi sẽ lại giảng đoạn này cho mọi người nghe.